Hello cả nhà ơi, em lên like cái kết quả của bên Hạ viện quý vị nha. Sau đó xong Hạ viện thì sẽ đưa lên Thượng viện kết quả của cái buổi impeachment remover tổng thống đó quý vị, remover anh đẹp trai. Thì kết quả hiện tại bây giờ là bên Dân Chủ 219 phiếu đã đồng ý rồi. Hello Thạch ơi. Còn bên Cộng hòa 206 phiếu không đồng ý. Chúng ta chờ nha. Còn mấy phiếu nữa thôi. Sau khi có kết quả của Hạ viện thì cũng không ngạc nhiên đâu quý vị. Hạ viện đến cái đầu năm 2020 họ ấy còn bỏ phiếu ok hết. Đồng loạt là ok thì thông qua thì đơn giản thôi. Thì năm nay năm 2020, đầu năm 2020 họ còn thông qua chứ nói gì năm nay. Thì hiện tại bên Cộng Hòa mới chỉ có 3 người đồng ý thôi là ở bên Đảng Cộng Hòa. Không làm gì được đâu chị ơi. Đúng rồi An. Anh trai Lê Hùng, An yêu dấu. Thì cứ chờ để xem bá đang nói gì nào. Those opposed say no. In the opinion of the chair, the ayes have it. Appa chỗ vật đây. Đang đọc đó quý vị. Pursuant to Section 3S of House Resolution 8, the yeas Chị and Trang Trần, nays Hồng are Chị ordered. Nguyễn. Members Chào will cả nhà. record their vote by electronic device. Xem kết quả cái đã. Chờ ông xã nhà em về. À bà bể lốp không có quý vị nha, chỉ có bà Dinh Đeo bà đang ngồi đó đó, bà vừa gõ búa đó. Chỉ có bà đó thôi, còn bà bể lốp là hôm nay không có mặt đâu quý vị. Bà ấy chắc là đi đâu á. Members of the gentleman from Texas rise. Madam Speaker, as a member designated by Mr. Baird from Indiana, pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Baird will vote no. Bà ấy không có đâu An, từ 2 ngày hôm nay đâu có bà ấy đâu. Toàn bà kia thôi, anh Cường, chị Tracy, cô Hà, con chào cô. Members of the gentleman from Pennsylvania rise. Thank you, Madam Speaker. As a member designated by Mr. Doyle of Pennsylvania, pursuant to House Resolution 8, I hereby inform the House that Mr. Doyle will vote yes on House. Không phải hôm nay đâu mà 2 ngày hôm nay rồi đó An. Ông xã của em về. I just like only 1 minute come and you go home. Purposes of the gentlewoman from Pennsylvania rise. As the member designated by Ms. Wild, pursuant to HRes 8, I inform the House that Ms. Wild will vote yes on HRes 38. Purposes of the gentleman from Nebraska Cái rise. joy ấy là cái số vote mà để đủ á, còn cái số phản lại không đồng ý là ở bên cái chữ kia kìa, để tí em nhìn lại. As the member designated by Mr. Bill Rockus of Florida, pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Bill Rockus will vote nay on HRes 38. Chào anh Quang, chị Hồng Chi Nguyễn. Bà ấy chắc là bà ấy đi đâu không ai biết luôn, cũng không thấy nói gì. Purposes of the gentlewoman from New York rise. Madam Speaker, as the member designated by Mr. Deutsch of Florida, pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Deutsch will Về, vote đúng yes lúc này giờ này ông về đó. on HRes Em vừa lên được có 1 phút nè, 25 phút. What purposes of the gentleman from Massachusetts rise? Madam Speaker, as the member designated by the Honorable Mr. James Langevin of Rhode Island, pursuant to House Resolution 965, I'd like to inform the House that Mr. Langevin will vote yes on House Resolution 38. The rule to consider House Resolution 21
a resolution calling upon Vice President Michael R. Pence to convene and mobilize the principal officers of the executive departments of the cabinet and to activate Section 4 of the 25th Amendment to declare President Donald J. Trump incapable of executing the duties Đúng of ấy his chị, office làm and cho to cười cả immediately thế giới xem. exercise powers as acting president. Thank you. What purposes does the gentlelady from New York rise? Madam Chị phải Speaker, xem kết as quả the xong member cái đã, designated đang by Mr. bao nhiêu Young hạ of viện Alaska, 100 bao nhiêu pursuant phiếu to rồi. House Resolutions 8, I inform the House that Mr. Xem kết Young quả will xong vote cái đã. yea on the rule of House Resolution 21. Purposes does the gentlewoman from Florida rise? Madam Speaker, as a member designated by Mr. Payne of New Jersey pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Payne will vote yea on HRES 38. And Madam Speaker, as a member designated by Mr. Hastings, J là đồng ý đó, cái từ gì ở từ I inform Y the House that Mr. Hastings will also vote yea on YEA HRES á, 38. họ đọc là J á, là đồng ý đó cả nhà. Còn cái chữ NAY kìa thì là không đồng ý. For what purpose gentleman from Texas rise? Madam Speaker, as the member designated by Mr. Bergman, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Bergman will vote no on the rule HRES 38. Madam Speaker, as the member designated by Mr. Lambourne, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Lambourne will vote no on rule HRES 38. Purposes does the gentlewoman from Illinois rise? As a member designated by Mr. Carson pursuant to Đúng rồi, làm HRES cho cười, đúng 38, chuẩn luôn. HRES 8, I will inform the House that Xem Mr. tí xem Carson cái số will nó vote chắc là yes nó on nhanh thôi, HRES chắc là sắp có 38. kết quả rồi thì mình sẽ xem họ đưa lên thượng viện như nào. Em nghĩ thượng viện chắc là không qua được thượng viện đâu, thượng viện Inform làm the sao House mà that qua Mr. được. Rush will vote yes on HRES 38. For what purpose gentleman from Kansas rise? Madam Speaker, as the member designated by Mr. Jake LaTurner from Kansas, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. LaTurner will vote nay on House Resolution 38. What purposes does the gentlewoman from California rise? Madam Speaker, as the member designated by Mr. Mondaire Jones of New York, pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Jones will vote yea on HRES 38. Gentleman from Ohio rise? As a member designated by Mr. Gonzalez of Ohio, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Gonzalez of Ohio will vote no on HRES 38. 2/3 thượng viện thì phải 2/3 mới được anh trai. What purposes does the gentleman from Arizona rise? As a member designated by Representative Bà ngoại em không biết đâu, bà ngoại hôm nay không có. Hôm nay chỉ có bà Tinh Gheo bà ấy thay thế chỗ ngồi ấy. Pursuant to HR 8, I inform the House of Kirkpatrick will vote aye in HR 38. Hạ viện thì cái số phiếu nó nhiều á, tại vì đông ghế mà, thành ra cái con số nó nhiều thôi, chứ còn bên thượng viện chỉ có 100 thôi. Thượng viện 150/100 là đâu có được đâu anh trai. Phải 2/3 mới được. Hai chị Phương Hoàng, anh Cường, hai Đỗ Thắng. Không, bà ngoại từ 2 ngày hôm nay không có rồi, không biết là đi đâu á. Hôm nay bà ngồi thay thế bà ngoại là bà Dinh Gheo đó, không biết là bà đi đâu. Bình Lương, Happy Life, cảm ơn ạ. Đúng rồi, bên thượng viện là thì phải 2/3, đúng rồi anh trai. Bên thượng viện có 100 ghế thôi anh trai. Cũng không biết đi đâu luôn đó An.
cái thông tin đấy không thấy họ nói gì nha. Họ không hề đăng lên trên báo đâu, không biết. Đúng rồi, quan trọng vậy mà không hiểu là mà họ không có đưa thông tin gì, thành ra mình đâu có biết đâu. For what purposes does the gentlewoman from Massachusetts rise? As the member designated by Ms. Frankel pursuant to HRES 8, I inform the House that Ms. Frankel will vote yes on HRES 38. As the member designated by Ms. Bonamici pursuant to HRES 8, I inform the House that Ms. Bonamici will vote yes Gọi là on bà bể lốp. HRES 38. Nhưng mà không thấy báo họ đưa tin đâu quý vị, nên là em cũng không có dám đưa tin, chỉ đọc mấy cái báo linh tinh họ nói thì mình không có dám, thấy nó không phải báo chính thống lắm, thành ra không có dám chia sẻ đó, từ mấy ngày hôm nay rồi, chứ không phải là hôm nay là không thấy đâu luôn nha quý vị nha. Đấy, quý vị nhìn thấy bà Dingel ngồi ở góc hay không? Đáng lẽ ra là bà bể lốp sẽ ngồi ở chỗ đó, sẽ ngồi ở cái chỗ vị trí đó đó. Nhưng mà hôm qua cái cuộc họp hôm qua hỏi làm cũng bà cũng có đâu có mặt đâu. Hôm qua quý vị cũng biết rồi còn gì. Hôm qua cái cuộc họp hôm qua đó là cũng không có mặt bà đâu nha. Chứ không phải là hôm nay mới không có nha. Hôm qua đã không có mặt từ hôm qua rồi, vắng mặt từ hôm qua rồi. Đúng rồi cả nhà ơi, Happy Life cảm ơn chị Thu Lê. Đúng rồi, đi du lịch rồi. Thanh Định Nguyễn em cảm ơn. Cả nhà like ủng hộ cho Vanessa. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Thượng viện nó phải vote ở Hạ viện xong đã. Thượng viện thì hiện tại là có 100 dân chủ của Hạ viện nha, thì có 143 người chưa đồng ý này. Còn Thượng viện đã vote đâu? Đây là đang vote tại Hạ viện quý vị nha. Đang vote tại Hạ viện thôi. Bà ấy chắc gì bà về Cali đâu An, bà đi đâu chứ. Biết bà đi đâu mà báo không hề nói gì à. Đó, cái chỗ của bà ngồi là chỗ bà áo tím tím kia kìa, ở chính giữa đó quý vị, là bà Dingel bà ngồi bây giờ á, là đáng lẽ là chỗ của bà bể lốp ngồi, nhưng mà bà bể lốp nay đi đâu rồi? Đi từ hôm qua rồi chứ không phải hôm nay. Hôm qua cũng thứ hai bắt đầu có cuộc họp mà hôm qua quan trọng đó, nhưng bà đâu có mặt đâu. Hôm nay cũng vậy luôn. Thì báo chí chính thống em không thấy chia sẻ, nên là hôm qua em cũng đã nói ở trên cái live rồi là em đâu có dám nói gì đâu, chỉ nghe thoáng thoáng như vậy à, nhưng mình đâu có dám nói đâu. Bây giờ tự dưng mình cũng chưa biết chính xác, mình thấy báo cánh tả họ đâu có chia sẻ gì đâu. Cũng không hiểu hỏi vote đến mấy giờ luôn, chắc cũng sắp thôi, tại vì cái này nó ngắn. Cái này nó không như cái vote kia, cái vote bầu cử kia nó nhiều, còn cái này chắc là nó cũng thời gian nó cũng ngắn thôi. Thì hiện tại bên Dân Chủ có 112 người đồng ý này, bên Cộng Hòa 150 người không đồng ý này. What purposes does the gentleman from Virginia rise? Madam Speaker, the member designated by Mr. Blumenauer pursuant to HRES 8. I inform the House that Mr. Blumenauer will vote yes on HRES 38. As the member designated by Mr. Lewenthal pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Lewenthal will vote yes on HRES 38. As the member designated by Mr. Peters pursuant to HRES 8, thì mọi người cũng đồn như vậy, nhưng mà đâu có thấy bên báo chính thống nó đăng đâu, thành ra cũng không ai dám nói đó. Các kênh khác họ cũng chỉ nói là nghe phong phanh như vậy thôi. 114 vote cho bên đảng Dân Chủ, họ vote 114 vote rồi kìa. For what purposes does the gentleman from Tennessee rise? Madam Speaker, as the member designated by Mr. Fleischman of Tennessee, pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Fleischman will. Đây là họ vote nhưng mà họ vẫn phải lên để họ phát biểu đâu quý vị, chứ không phải họ cứ vote không thôi. Designated by Mr. Desjardins of Tennessee, pursuant to HRES 8. I inform the House that Mr. Desjardins will. Đó, anh chị Thảo Lê rảnh quá. Bây giờ đang thất nghiệp thành ra rảnh quá. Nước Mỹ bây giờ rảnh quá.
116 vote của bên Đảng Dân Chủ họ vote rồi đây này. Madam Speaker, as the member designated by Mr. Hình như mỗi một người lên vote là họ phát biểu một câu như này xong rồi họ bỏ cái vote của họ vào sao đó quý vị. Tại vì mỗi sau khi một người vote thì một người phát biểu xong thì cái số vote nó lại nhảy lên đó. Cả nhà ai chưa đăng ký kênh, ai chưa like ủng hộ cho Vanessa, cảm ơn cả nhà. Bà ấy không hiểu bà ấy đi đâu từ hôm qua giờ, hôm qua có cuộc họp quan trọng cũng không thấy. Hôm nay cũng không thấy luôn. Anh Tôn Trần chưa biết ai đâu nhá anh chị Tương Bùi, anh chị Huân Trần, cảm ơn anh chị. Cảm ơn Thúy yêu dấu. Anh Thánh Phạm, chị Ami, lão đại, bà ấy đau bụng rồi. Cũng chưa biết được. Anh Khánh Phạm cảm ơn anh trai rất là nhiều ạ. Đăng ký ủng hộ cho Vanessa, cảm ơn cả nhà yêu dấu. Philip Bùi cảm ơn em. Chắc ở nhà cách ly cũng không biết luôn, không có thông tin gì luôn á. Bên Dân Chủ lên 124 vote rồi. Tại vì cứ mỗi một cái người mà họ đọc cái này hình như là họ bắt đầu bỏ sao là họ phát biểu đâu quý vị. Thì nghe cũng không có rõ luôn á. Mà em bây giờ em đang ngồi như ngồi trên đống lửa. Tại vì ông xã nhà em cũng về rồi, em ngồi như ngồi trên đống lửa nè. Madam Speaker, as the member designated by Ms. Titus of Nevada pursuant to HRS 8, Lan Mỹ Trương em cảm ơn ạ. inform the House that Ms. Titus will vote yes on HRS 38. Đó thì người ta nói là 8 tháng trời không lo cho cái gói cứu trợ mà đi lo cho toàn vấn đề ở đâu ra. Cảm ơn Brit nha, lại cho tiền rồi, lại được mấy ca view rồi, cảm ơn. Cảm ơn Brit rất là nhiều. This is a gentleman from North Carolina. 133 rồi. Madam Speaker, as a member designated by Mr. Bishop of Georgia, pursuant to HRS 8, I inform the House that Mr. Bishop will vote yes. He will vote yes on HRS 38. Madam Speaker, as a member designated by Mr. Thompson of Mississippi. Cái này là live trực tiếp đó, Tiên Hiệp chuyện ơi, cái này không phải TV đâu, đây là cái live trực tiếp đó. Bạn phải nhìn là cái live nha, không phải là quay lại đâu, trời ơi. Ở đâu ra mà quay lại giờ này, giờ chính khống người ta bắt đầu vote lại bảo quay lại. Đáng lẽ hôm nay họ bảo họ làm buổi trưa đó, nhưng mà đến tối họ bắt đầu mới, lúc trưa em đã live, em đã chia sẻ với quý vị ở đến tối rồi. The member designated by Mrs. Dingle pursuant to House Resolution 8, I inform the House that đúng rồi đó chị Mai Nguyễn. Trời ơi, người ta làm đến tận 4 giờ sáng, bạn này chắc ở Việt Nam rồi, không phải ở Mỹ rồi. Bạn này chắc ở Việt Nam. Ở Mỹ mấy cái vụ này hôm trước người ta còn làm đến 4 giờ sáng mới công bố kết quả của cái hôm kết quả bầu cử ngày 6 tháng 1 đó bạn ơi. As the member designated by Ms. Captor, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Ms. Captor votes yay. Lại bảo là không ai làm việc ban đêm, chết mất thôi. Họ làm đến 4 giờ sáng để có kết quả kia kìa. 4 giờ sáng mới có kết quả của cái cuộc bầu cử hôm ngày 6 tháng 1, quý vị biết không? 4 giờ sáng nha. Họ làm thâu đêm và hôm đấy em thức cả đêm em quay cho cả nhà đó. Bạn này chắc chưa bao giờ coi bên Mỹ rồi. Khổ quá. Brit đang cười. Trời ơi, bạn ấy bảo mình quay lại ở trên TV, khổ. Trời ơi. For what purposes does the gentleman from Texas rise? Madam Speaker, as the member designated by Ms. Fletcher, pursuant to HRS 8, I inform the House that Ms. Fletcher will vote cái này nó nhanh, nó không như cái kia, chắc là cũng sắp xong rồi. $200 bao nhiêu á, để em quay lại xem nào. Chờ em tí. This
purposes of the gentleman from New Jersey. Em đang cắm cơm mà chị Hương Nguyễn ơi. Chưa nấu thức ăn nhưng mà thức ăn có rồi. Trưa nay cũng nấu sẵn rồi, giờ chỉ ấy nóng lên thôi. Em vừa chạy vào cắm cơm xong rồi. As the member designated by Mr. Albio Series pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Series will vote yes on HRes 38. Quá nhiều As người the like. member designated by Mr. Bill Pascrell pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Pascrell will vote yes on Cái HRes kênh like này của em nó có cả phát biểu á, còn cái kênh like ở bên kênh NBC thì nó không có phát biểu. Còn cái kênh nào cũng có phát biểu hết à, có một cái kênh nó không có phát biểu đâu. Không có, bà ấy đi đâu á. I on HRes 38. Tất cả các kênh đều giống nhau hết quý vị ơi, đều kết quả 160 mấy hết nè. Chờ em xem nào. Ôi 164 rồi. Để em xem kết quả bao nhiêu thì là. As the member designated by Mr. Buchanan of the state of Florida pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Buchanan will vote nay on HRes 38. Ồ, bà này vote nay là bỏ đó, là không đồng ý nè. Nay là không đồng ý quý vị nhá. Nay là không đồng ý. Pursuant to House Resolution 8, and I inform the House Mr. Iapolo will vote aye on House Resolution 38. For what purposes does the gentleman from Indiana rise? Madam Speaker, as a member designated by Ms. Walorski pursuant to HRes 8, I inform the House that Ms. Walorski will vote nay on HRes 38. Does the gentleman from Washington rise? Thank you, Madam Speaker. As the member designated by Ms. Strickland of Washington pursuant to HRes 8, I inform the House that Ms. Strickland will vote yes on HRes 38. Tin mới quý vị ơi, có một tin mới về ông đầu bạc này. Ông đầu bạc đã từ chối tiếp một lần nữa rồi. Lúc mà hôm nay người ta bảo bà Bể Lốp gửi cái thư đề nghị quyết đó, tối nay để yêu cầu ông đầu bạc phải công nhận, phải tuân theo là ép cho ông đẹp trai về vườn đó quý vị, thì ông ấy đã từ chối rồi, ông đã reject rồi quý vị nha. Vừa rồi cách đây khoảng độ 30 phút họ đăng lên này. Tại vì tối hôm nay là ông ấy sẽ phải trả lời trong cái tờ nghị quyết đó. Là đã chính thức có câu trả lời rồi. Ông ấy đã từ chối quý vị nha. Cái này họ đọc từng người thôi, mỗi người lên phát biểu. Nếu mà họ không đồng ý thì họ cũng phải phát biểu là tại sao họ không đồng ý. Và những người đồng ý thì họ cũng phát biểu là tại sao họ đồng ý. Cô Hà đang đói bụng ạ. Con đang vừa trông rồi cũng vừa nấu cơm. Đó, hôm nay cứ ngóng mãi cái vụ của ông đầu bạc xem ông ấy có đồng ý hay không. May quá ông không đồng ý rồi quý vị ơi. Hôm qua mọi người sợ ông ấy sẽ đồng ý đó, tại vì mấy hôm trước ông cũng đã nói ông không đồng ý rồi, nhưng mà đến hôm nay tối nay họ lại đưa tiếp cái bản nghị quyết tiếp theo, họ lại tiếp tục đưa cho ông ấy, thì người ta lại vẫn không ông lại tiếp tục không đồng ý. Cách đây khoảng độ, họ vừa đăng lên cách đây khoảng độ mấy chục phút thôi quý vị nha. For what purposes does the gentleman from Pennsylvania rise? Madam Speaker, as the member designated by Mr. Lawson of Florida. 100 bên hạ viện 170 mấy rồi. Thế.
Em cũng ham xem nữa, trời ơi 182 rồi. Thế thì có ông Mít thôi, ông Mít đồng ý, nhưng mà bên thượng viện mới chỉ có 3 người đồng ý thôi. Tổng cộng á là có 3 người cho đến giây phút bây giờ. As the member designated by Ms. Wilson pursuant to HRES 8, I inform the House that Ms. Wilson will vote yes on HRES 38. Hình như còn có 35 vote nữa thôi là được cái sao á. Ở góc bên kia họ để cái chữ 35 là hình như là 35 vote là họ đồng ý hết thì là được cái sao á. Để em coi lại cái số xem nào, 187. À không phải, cái số bên đấy là không phải, mình vẫn chưa biết được cái chữ viết tắt của họ, mình vẫn chưa có hiểu á. 187. Để em xem cái chỗ này nó là bao nhiêu. Vote thì là hôm qua đã đọc ở trong cái bản của cái tờ bill ấy rồi, mà bây giờ em đang dùng máy tính em không có coi được, em coi trên cái phone này em không tìm được ra này. Hôm qua em đọc là bao nhiêu ấy mà hôm nay em quên này. 192 rồi kìa. Ừ đúng rồi, hình như là cái chỗ góc NV ấy là cái chỗ cái vote left hay sao á. Là bên dân chủ vẫn còn 30 người chưa đồng ý nha quý vị nha, mới có 192 người thôi. Mình cứ cộng hai bên thượng viện và dân chủ và cộng hòa ở bên hạ viện là ra cái số ghế thôi. Là 400 bao nhiêu á? 200 bao nhiêu là của xem nào. 95 200 222 đúng không quý vị? 222 là của bên dân chủ này. Đó thì bây giờ là bao nhiêu? 196 là đồng ý rồi đó quý vị. Cái yay á là đồng ý á. Còn cái nay kia là không đồng ý này. As the member designated by Ms. Ocasio-Cortez pursuant to House Res 8, I inform the House that Ms. Ocasio-Cortez will vote yes on House Res 38. Hai 201 đó, bên dân chủ hầu như gần như là đồng ý gần hết rồi, còn có 20 người nữa thôi. 202, 203 đồng ý rồi. Bên dân chủ của hạ viện hầu như là đồng ý hết đó quý vị, thì cứ cho là họ đồng ý hết đi. Bà Bể Lốp không hiểu luôn á, có mấy cái báo họ chia sẻ nhưng em không thấy nó chính thống nên em không có dám chia sẻ này. 203 bên dân chủ còn có 19 vote nữa thôi. Does the gentlewoman from California rise? Madam Speaker, the member designated by Mr. DeSagne pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. DeSagne will vote yes on HRES 38. Đó, bên dân chủ cái vote nó chạy gần hết rồi, 204 rồi, còn có 18 người nữa chưa đồng ý thôi thì chắc là cũng nốt thôi. Bên dân chủ thì em nghĩ là chắc là hết đó. Dân chủ ở hạ viện nha quý vị nha, còn ở thượng viện thì chưa có vote nha, bây giờ phải chờ vote xong ở hạ viện rồi mới đưa lên thượng viện. Ông đầu bạc chính thức trả lời vừa xong rồi là ông không đồng ý quý vị nha, không đồng ý hạ bệ ông đẹp trai. Cái vấn đề đấy là hôm nay em lo nhất này, nhưng mà ông ấy đã không đồng ý rồi. Để em xem cái 200 bao nhiêu. For what purposes does the gentleman from California rise? Madam Speaker, as a member designated by Ms. Đúng rồi, Pete ơi, quan trọng là ông đầu bạc đã chính thức trả lời rồi mà hôm nay lo quá tại vì lại gửi lần nữa thì sợ. Will vote yes on HRES 38. Chắc một tí nữa là có kết quả thôi. Chưa hiểu cái... Bà ngoại hôm nay bà Dinh Nheo bà thay chỗ rồi, bà ngoại đâu có đến đâu.
Nhưng mà cái hạ viện này em cũng đâu có lo lắng đâu, hạ viện này cứ coi cho là đồng ý hết đi thì kệ, hạ viện xong rồi kệ mà. Đi đến quan trọng là thượng viện không thông qua thì coi như cũng không giải quyết được cái gì đâu quý vị. Đi công chuyện đi An ơi. Có cả những cái phiếu independent nữa cơ, ở đoạn dưới này em phải kéo xuống em nhìn. Hạ viện thì thôi mình cứ coi cho nó hồi hộp vậy thôi chứ mình cũng đâu có, em chả thấy gì là ngạc nhiên cả, bình thường. Trời ơi 212 rồi cả nhà ơi. Thơm không? Ông xã về rồi, khổ quá. Bên thượng viện thì mới có, của bên thượng viện thì họ nói là mới chỉ có tổng cộng có 3 người đồng ý thôi à. 3 người đồng ý thì còn dài à quý vị. Có 3 người đồng ý thì chờ dài dài. Chắc là cũng không ấy đâu. Chị Trang Trần. Đúng rồi, chị Trang Trần ơi. Tự dưng im phăng phắc này, chắc là lại đang hội ý cái gì. Hai ông này đang ngồi góc này nói chuyện gì với nhau này. Bà ngoại đây. Nhìn thấy bà áo đỏ ngồi chính giữa cho quý vị, bà nhinh nheo đó quý vị. Chứ bà Bể Lốp bà đâu có, bà ngoại từ ngày hôm qua giờ, hôm qua trong cái ngày quan trọng vậy mà bà cũng đâu có mặt đâu. Hôm qua vắng mặt thì em đã chia sẻ với quý vị rồi, nhưng mà cũng không có biết là bà ấy đang ở đâu luôn. Trời ơi. Đấy. Có thế mới biết được là ở Mỹ bây giờ tự dưng mới có cái vụ này đó quý vị. Từ ngày cha sinh mẹ đẻ, ai người ta ở đây lâu rồi người ta cũng ngạc nhiên à. Có bao giờ như vậy đâu. Cũng ngày xưa cũng có những cái vụ nhưng nó không hẳn như bây giờ. Năm 1992 cũng có một vụ đó quý vị. Nhưng mà nó cũng không có hẳn giống như cái vụ hiện tại bây giờ. Cả nhà nhớ like ủng hộ cho Vanessa, với ai chưa đăng ký kênh ủng hộ em với nha. Kêu gọi. Thank you Reed yêu quý. 202 là của bên Đảng Cộng Hòa, còn 215 là của bên Đảng Dân Chủ. Bây giờ tổng cộng là 216 cái ở bên Đảng Dân Chủ rồi, nhưng mà cái nhoay này em còn chưa hiểu này, họ nói là nhoay là không, còn dê là có. Mà em vẫn chưa có hiểu kỹ lắm về cái vấn đề này, để xem họ sẽ tí nữa xong họ giải thích như thế nào cái. Hôm trước thì họ lại không giải thích như vậy đâu. Thì thôi coi như là Hạ viện cứ coi như là ok đi, Hạ viện cho ok hết đi thì cũng chả có vấn đề gì. Quan trọng là ở Thượng viện thôi. Tại vì cái đầu năm 2020 á, họ cũng lật một lần như vậy rồi, quý vị còn nhớ không? Thì cái đợt đó Tổng thống còn đang hoành tráng mà Hạ viện còn thông qua được cơ mà, chứ nói gì đến bây giờ. Bây giờ còn đang ở trong cái tình thế như thế này thì còn quá hơn. Thì cứ coi như là cho Hạ viện thông qua đi. Thì Thượng viện mới có 3 người đồng ý thôi. Thượng viện chính thức là có 3 người thôi quý vị nha.
cho đến cái giây phút bây giờ là họ đã đăng ở trên báo tất cả luôn, là mới chỉ có 3 người đồng ý. Sao họ chả nói gì thế này. Họ không nói gì á. Em đang nói ở bên Đảng Cộng Hòa đó, chứ còn Dân Chủ thì mình đâu có nói tới đâu. Mà đang nói là 3 người ở bên Đảng Cộng Hòa của Thượng viện đồng ý. Còn lại là bên Dân Chủ mình đâu có để ý đâu. Kể cả cứ cho là họ đồng ý hết đi thì vẫn phải cần có 2/3. 2/3 thì 50-50 rồi. Thì cần, họ nói là phải cần ít nhất là 17 người nữa. Đó, họ nói là ít nhất là 17 người nữa của bên Đảng Cộng Hòa đồng ý thì mới thông qua được. Thượng viện có 100 đó, thì bây giờ họ nói là ít nhất sẽ phải cần có 17 người. Đúng rồi, như chị Phương Hoàng vừa nói 67 kia kìa, 50 của bên kia và 17 người của bên Cộng Hòa. Đúng rồi, chính xác 67 đó. Đúng rồi, anh Tôn Trần nói đúng rồi, cái dây á là hỏi bên Đảng Dân Chủ, của Đảng Dân Chủ nha quý vị. Đúng rồi, 67 ở bên Thượng viện thì có 50 của bên Dân Chủ rồi, và họ nói là cần, nếu mà Dân Chủ đây họ đang đưa ra cái trường hợp Dân Chủ 100% đồng ý đó thì mới đủ nha, thì mới là 17 phiếu của bên Cộng Hòa. Thế còn Dân Chủ nếu mà có ai họ không có đồng ý á, thì lại vẫn là phải cần thêm nhiều phiếu hơn thì mới đủ. Sợ là họ không có đồng ý thì lại cần nhiều phiếu hơn của bên Cộng Hòa, nhưng mà chắc chắn là họ không đồng ý rồi. Em nghĩ là 3 người kia thôi. Tại vì nếu mà đồng ý thì họ cũng đã nói luôn rồi chứ tội gì bây giờ họ nói không đồng ý, tí nữa vào vote họ lại đồng ý làm gì cho mệt. Trong khi đó thì ông đầu bạc đã chính thức công bố vừa xong rồi là I will not ấy đó. Thôi chết, lại nói tiếng Anh ở đây. Ông xã em đang ở nhà là tôi không có đồng ý đó quý vị. Không biết bà Bể Lốp đi đâu cả nhà ơi, rất nhiều kênh họ cũng chia sẻ, và rất nhiều những cái tờ báo mà em thấy nó không có là báo chính thống lắm nên em không có dám chia sẻ, là bị bắt cóc rồi thì bị nọ kia, nhưng mà em đâu có dám chia sẻ đâu, tại vì cái đấy nó không chia sẻ trên cái báo chính thống đâu. Không biết là thực tế là như thế nào luôn á. Tại vì báo chính thống họ không hề nói gì luôn, mà hôm qua ngày rất là quan trọng bà cũng không có mặt luôn. Mà có kịp đâu, chắc gì đã ngày 19 đã làm được đó anh chị Phương Hoàng. Họ nói là có khả năng là sẽ không có kịp, là sau 12 giờ trưa của ngày 20 là không được nữa rồi. Trời ơi. Dây là yes và nay là no. Thế thì chắc đúng rồi. Cảm ơn anh chị tín đồ nè. Tín đỗ nè. Chắc là vậy. Hôm trước em coi em cũng thấy mọi người dịch đoán như vậy. Thì cũng đoán là chắc là cái chữ dây là chữ đồng ý rồi, là chữ yes sao á. Bây giờ họ đang bàn luận cái gì á, không có tiếng luôn nè. Chắc đang chờ công bố. Đúng rồi, Lê Hoàng ấy đang trực tiếp đó. Trực tiếp cái này là trực tiếp vote của bên Hạ viện để mà luận tội ông Đẹp Trai đó. Chứ không phải là trực tiếp cái bầu cử hôm trước đâu. Bầu cử hôm trước xong hết lâu rồi. Bà ngoại tướng quá giờ không thấy đâu, thế mới tài. Trên thực tế thì xem cái này em quay mọi người xem này thôi, chứ em nghĩ là họ thông qua là cái chắc rồi. Tại vì đợt trước đầu năm 2020, cái đợt đó tổng thống đâu có, ông Đẹp Trai đâu có vấn đề gì quan trọng như bây giờ đâu, mà họ còn vote ok hết mà. Thì cái lần này không có gì trong trường hợp ngoại lệ hết, thì kệ thôi. Bây giờ chỉ chờ Thượng viện quan trọng thôi. Còn cái này em chỉ quay để cho quý vị biết kết quả thôi, chứ em biết trước kết quả rồi. Nghe nhiều thông tin lắm nhưng mà chưa có dám chia sẻ, vì báo nó không có nói đâu quý vị. Báo ở nhất là bên kia họ không hề nói gì luôn á. Đáng lẽ là bà ấy ngồi ở cái chỗ vị trí của bà Đinh Đeo, ở cái chỗ góc kia kìa, chỗ chính giữa kìa.
Thông qua rồi đấy hả anh Sang Đặng? Chắc chắn là vậy rồi. Tại vì là mình gọi là bật lên cho quý vị biết thôi. Chứ chắc chắn là thông qua rồi. Họ ngồi im như này rồi tí nữa họ thông báo. Ở bên kia họ đang like anh đẹp trai nè. Đang like quân đội tràn ngập này. Tràn ngập tại thủ đô này. Đó là bên Thượng viện đó. Không đủ 2/3 phiếu sẽ là không có được. Bà bị làm sao? Nói chung là họ không có, bà Bể Lốp đang bị thẩm vấn ấy hả? Em thấy nhiều báo nói các kiểu. Mỗi báo nói không phải báo mà ở những cái trang gọi là lá cải á, những cái báo vớ vẩn chứ không phải báo chính thống đâu, thành ra em cũng không có biết. Thượng viện thì em nghĩ chắc chắn không đủ đâu, còn hạ viện thì đang chờ đây này, đang chờ xem nào. Để em vào em coi xem nào, vào em đọc cái trong cái chỗ này xem nào. Chờ em gõ cái bên này xem nào, xem bên này nó có nhanh hơn không. Không cho mình gõ này. Ôi rồi 222 luôn, dã man con ngan. 222 luôn, đồng thuận đồng lòng quá. Cảm ơn anh chị lần đầu ủng hộ kênh của Vanessa ạ. Rất mong quý vị like, share, đăng ký kênh ủng hộ Vanessa. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Trời, vừa rồi không được mà giờ lại lên được rồi. Để em đang gõ cái này em xem cái sao nó cứ không cho mình mở ra là thế nào? Chắc tại mạng kém hay sao? Để em xem cái đoạn này xem nào. Tự dưng im lâu vậy không biết họ làm gì, chả thấy nói năng gì, mình cũng không có biết cái gì luôn, để vào báo để đọc xem nào. Sao họ không nói năng gì lâu vậy nhỉ? Cảm ơn anh chị Vân Trần rất là nhiều. Quý vị comment lịch sự giúp Vanessa chút nha. Đây này, bức thư này quý vị này, bức thư họ vừa gửi đây, em xem họ gửi bà Bể Lốp này. Gửi tới cho ông Đầu Bạc, và ông Đầu Bạc đã chính thức không ủng hộ cho cái tu chánh án số 25 nha quý vị nha, chính thức. Giờ các báo họ đăng hết lên luôn này. Sao cái này không vào để coi được cái muốn xem cái kết quả trực tiếp bằng trên báo quý vị, không phải là cái like này thì họ có thể bình luận ở trong cái báo ấy luôn.
là sao? Giờ bà tự dưng mà có mặt nhở? Đâu, từ hôm qua giờ không thấy đâu đâu anh chị bóng đá. Bà ngồi ở chỗ góc, đấy là bà dinh nheo á, bà thay cái ghế chỗ bà bể lốp mọi hôm á. Ngồi cái góc trên top ấy kìa, không phải bà bể lốp đâu. Chắc vậy, chắc họ không nói để họ chờ họ xem nào á, chả thấy nói năng gì cả. Bà ấy cũng chịu thôi, không biết được luôn. Ôi vậy hả? Đâu có đâu. Hiện tại đang trực tiếp đó là đâu có thấy bà ở đâu đâu. Ở bên kênh Fox News họ ghép hình vào á. Ôi trời, lại còn chơi quả ghép hình á. Thế bó tay luôn. Đây thử mở Fox News ra xem nào. Thế. On this vote, the yeas are 222 and the nays are 204. The resolution is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid on the table. 알았어, 그래. 그래, 알았어. Trời ơi, ban mẹ bế này, bế đi đâu? Mẹ đang bận này. Chờ mẹ 2-3 phút. For what purpose does the gentleman from Maryland seek recognition? Mr. Speaker, pursuant to House Resolution 38, I call up House Resolution 21 and ask for its immediate consideration in the House. The clerk will report the title of the resolution. House Resolution 21, resolution calling on Vice President Michael R. Pence to convene and mobilize the principal officers of the executive departments of the cabinet to activate Section 4 of the 25th Amendment to declare President Donald J. Trump incapable of executing the duties of his office and to immediately exercise powers as acting president. Pursuant to House Resolution 38, the amendment to the preamble printed in House Report 117-1 is adopted, and the resolution as amended is considered read. The resolution as amended shall be debatable for 1 hour, equally divided and controlled by the chair and ranking minority member of the Committee on the Judiciary or their respective designees. The gentleman from Maryland, Mr. Raskin, and the gentleman from Ohio, Mr. Jordan, each will control 30 minutes. The chair now recognizes the gentleman from Maryland, Mr. Raskin. Mr. Speaker, thank you. I ask unanimous consent that all members may have 5 legislative days within which to revise and extend their remarks and insert extraneous material on HRes 21. Without objection. Mr. Speaker, I yield to myself 3 minutes to begin. The gentleman is recognized for 3 minutes. We've experienced the trauma of a violent attack on this House of Representatives, on this chamber, and on all of the people who work here. An armed, lawless, and enraged mob smashed windows, beat up and crushed Capitol Hill police officers who cried out in agony, overcame and subdued law enforcement, killed or caused the deaths of at least 5 American citizens, including Thế nào rồi cả a nhà ơi? Capitol Hill police officer, Brian Em cho con Sicknick, em and đưa 4 lên other nhà cái. Americans, inflicted serious injuries on dozens of our police officers and other people, including 15 officers who had to be hospitalized. Chanting, "Stop the steal," and "Hang Mike Pence," they threatened the lives and safety of the 3 individuals in the line of succession to the President of the United States. They built a gallows right outside the Capitol.
They screamed, "Where's Nancy?" They stormed the speaker's office and they occupied it. They stole government property. They trashed the place. They terrorized officers, staff, and members. They brandished the Confederate battle flag in the capital of the United States, something that didn't even happen during the Civil War. They allowed hundreds or thousands of people to enter the Capitol without metal detector or any kind of security screening at all. Not only to desecrate the temple of democracy and to spit in the face of Congress, but actually to interfere with the counting of electoral college votes in the 2020 presidential election. They may have been looking for Vice President Pence and Speaker Pelosi, but every person in this room could have died. As a shaken Senator Lindsey Graham said, the mob could have blown the building up. They could have killed us all. Ông Graham đó, ông phát biểu đấy. Họ đọc lại những cái phần của từng người ý kiến trong cái vấn đề này. Building, summoning, assembling and inflaming the mob, lighting the flame. Em có danh sách 7 người của bên Đảng Cộng Hòa vote này, quý vị này. This evening, whether you believe that was a high crime and misdemeanor and offense against the Republic, California 1, 2, 3. That's a question for another time, and to put my cards on the table, I think it was a crime Colorado, against the Republic. But leaving that aside, I think every member in this body should be able to agree that Texas. This president is not meeting the most minimal duties of office. He is not meeting the oath that he swore to uphold and defend the Constitution against all enemies, foreign and domestic. He is not protecting and defending the democracy itself, the process of electing the president. He is not respecting the peaceful transfer of power. He is not taking care that the laws are faithfully executed. He is not protecting the Republic against mob insurrection, invasion, and hostility. He is not protecting the Republican form of government for the people of the United States when he allows this to happen. This resolution is simply asking Vice President Pence to exercise his powers under Article 25, the 25th Amendment. I grant myself 30 seconds more. We are granted 30 additional seconds. You may proceed. We are Đúng rồi, ông hiện tại bây giờ ông còn đang kêu gọi cái mũi vaccine thứ hai á, đừng để dành mà trích luôn cho những người 65 cộng và những người có bệnh nền kia kìa. Rồi sau đó sẽ lấy ra sau. Vì quá yêu nước, đúng chuẩn luôn anh chị Richile nói này. Chuẩn luôn này. Of office and is clearly not capable of it, and to transfer the powers to the Vice President under the 25th Amendment. With that, I will yield now for 1 minute time. Oh, I will reserve the range. Gentleman reserve. This time, the gentleman from Ohio is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I would yield to the gentleman from the great state of California, Mr. McClintock, for 2.5 minutes. Gentleman is recognized for 2.5 minutes. 8. Thank you, Mr. Speaker. 8, đúng rồi, 8. What a sad and ominous way to begin the 117th. Đúng rồi, anh David ơi. Kệ cho bọn cho bên Hạ viện nó ấy đi, chứ em nghĩ là ở bên Hạ viện thì nó thông qua những kệ thôi, vấn đề gì đâu, quan trọng là bên Thượng viện. The 25th Amendment specifically addresses the incapacity of the president to discharge the duties of his office. It was never intended as a political weapon when Congress doesn't like the way he discharges those duties. Now, I've read that speech. He never suggested rampaging the Capitol and disrupting the Congress. He urged them to, and this is an exact quote, peacefully and patriotically make their voices heard. Now, many of us Republicans joined a bipartisan vote to respect the Electoral College votes, despite our suspicions and our misgivings and our desires. We did this because the Constitution commanded it and our institutions depend on it. Now today, those same principles should compel a bipartisan vote to oppose this grotesque abuse of the 25th Amendment. Last week, the majority argued that the president tried to misuse the Constitution to overturn the votes of the Electoral College. Well, he asserted no direct power. Rather, he urged the Vice President and Congress to do so. Many of us declined. Bà bể lốp chỉ có gửi thư được thôi, không biết có phải thư của bà hay không luôn. Từ qua giờ bà mất tích mà, có đâu có thấy đâu. Power to misuse the 25th Amendment
in a manner that does overturn the votes of the previous Electoral College? Don't they see that they are committing directly the same offense they accuse the president of committing indirectly? Every act Chile we này take cũng bên Đảng Cộng hòa của Hạ builds a viện này, precedent for mũi future béo acts. béo là vừa rồi đó quý vị cũng vote, Once Congress cũng asserts vote đồng this ý new này. role as armchair psychiatrists and a new power to equate intemperate speech with functional disability, the most important pillars of our government, stability, the rule of law, and the separation of powers, will fracture. It won't affect this president, but it will stalk future presidents from this day forward. For their sake, please don't do this. Yield back. Does the gentleman reserve? Đúng rồi, dịch bệnh này không lo cứu trợ cho người dân, quay ra lo đi I luận tội ông đẹp trai. Speaker Nancy Pelosi. Bó tay. The Speaker of the House, Ms. Pelosi of California, is recognized. Thank you very much, Mr. Speaker. I thank the Ôi gentleman bà ấy đây for này cả ruling nhà and ơi, applaud oh him my and salute god. him, Sao tóc tai bà as a nhìn ghê kia. constitutional scholar, Bà ấy xuất an hiện rồi cả nhà intellectual nhìn đây. resource and the force of justice that he has been as he has crafted and advanced this Bây giờ mới resolution. vào nè. And I thank the entire House, Đây, Democratic caucus, đó for đang love nói of đó. country, determination to protect our Cả nhà nghe thấy democracy, không, đang nói and đấy. loyalty to our oath that have been so beautifully manifested in this dark past week. Mr. Speaker, a dark week it has been indeed. On Wednesday, Ôi má ơi, đúng rồi, xuất hiện rồi Thúy ơi. Oh my god. Nhìn quả đầu của bà ấy kìa. The very heart of our democracy, this temple of democracy, the United States Capitol. Defiling the genius of the Constitution, separate but equal, attacking the first branch of government, trying to prevent us from ascertaining our constitutional duty to ascertain that Joe Biden and Kamala Harris will be president and vice president of the United States. Phải chú lùn đâu. The gleeful desecration of the Capitol and the violence against Congress, our staff and our workers. Nhưng mà từ mấy hôm nay, bây giờ là lần xuất hiện đầu tiên của bà đó quý vị. Không ai thấy bà luôn nè. Đây là lần xuất hiện đầu tiên nha quý vị. More than 50 police officers were seriously injured. Chờ một chút nữa, Kevin Lee, chắc là cũng thông qua cái hạ viện thì chắc là thông qua thôi, để em xem, chưa thấy báo nào nó viết On cả. behalf of the House, I salute and express deepest gratitude to U.S. Capitol Police for the valor Bên hạ that viện they thì showed quan in trọng gì đâu, protecting cho the nó lives of members, but especially protecting our staff and those who make Congress function. Trời ơi, bà này lúc nào cũng lúc nào cũng cho Quốc hội, nên mẹ cho Quốc hội. This is a Tức là cho đất sad nước. day for our country that we have to come Người dân thì để chết to the đói. floor in a way to defend the Constitution of the United States at this time. The facts are very clear. The president called for this seditious attack. For days, he urged supporters to come to Washington for the insurrection. Wednesday morning, he participated in a rally to encourage the rioters to march on Đúng the bà đấy, Capitol đúng bà and chuẩn fight. 100% đấy. And not only did he urge people to march on the Capitol and fight, Họ vừa giới thiệu tên bà mà hay là họ cho người khác vào? Bịt mặt này chắc không ai biết được. Đầu bù tóc rối, nhìn quả tóc ghê chưa? That day, as the dangers escalated, he ignored and flat out rejected the pleas of Congress, including those of his own party, to call off his supporters, the rioters, the terrorists, as they engaged in vandalism and violence. Later and now the president is saying that he is not responsible and that his incitement to violence was totally appropriate. Bà ấy cứ nói về những cái nguy hiểm của bên phía ông đẹp trai đó, gây nguy hại cho đất nước để bảo vệ cho đất nước không bị rơi vào cái tình trạng mà nguy hiểm loạn lạc đó quý vị. Thì bà vẫn nói những cái như trong cái văn bản mà mấy hôm trước chia sẻ đó, bây giờ bà chỉ confirm lại thôi. Bà nói lại như vậy thôi. Đấy là cái lý do mà tại sao phải cho ông đẹp trai về vườn đó. But it is required because it is an unprecedented moment in history because the danger that he poses. And I heard the Đấy, bà lại nói đó, lại vẫn cứ là nguy hiểm cho đất nước. Objecting to the president
because we don't like the way he executes the Đó, duties. bà bảo là chúng tôi không có thích No, we don't like it at all. cái the way là cái con đường mà mà ông đẹp trai ông ấy hành động, ông ấy action. And if you are associating yourself with that as the proper execution of the president's duties, you are associating yourself with sedition and treason. Yesterday, in a pro forma section, we introduced a unanimous consent request to take up Congressman Raskin's legislation, which calls on the Vice President to mobilize the cabinet to activate the 25th Amendment to remove the president. Bà đang nói về cái nghị quyết bà gửi cho ông đầu bạc để yêu cầu ông đầu bạc chấp nhận vì những cái lý do nguy hiểm cho đất nước như vậy. Nhưng mà ông ấy đã direct rồi, ông ấy đã vừa rồi ông đã từ chối rồi. Đúng rồi, nhìn cái tóc giống như là mới nhuộm á. Now we are taking up this legislation in regular session. After passage, we are calling on the Vice President to respond within 24 hours of passage. This resolution gives House Republicans the clear choice to honor the oath of office, to defend our democracy, and to uphold the sacred trust given to us by the Constitution and by those whom we represent. Mr. Speaker, during the Trump presidency, this 4 years, and especially during this sad time, I recall the words of the great Israeli poet Ehud Manor. And that's what he said when he said, "I can't keep silent in light of how my country has changed her face. Won't quit trying to remind her, in her ears, I'll sing my cries until she opens her eyes. I can't keep silent of how my country's changed her face." I urge my Republican colleagues to open their eyes and to finally hold this president accountable. The security of our country and the future of our very democracy are at stake. When we pray for God to bless America, let us hope that that blessing comes down strongly on us in the next few days. With that, Mr. Chairman, Mr. Speaker, I yield back the balance of my time and again applaud the great leadership of Mr. Raskin. Bây giờ đến người Maryland này, ông này từ Ohio, Maryland. Bà nói chúng tôi không thể nhắm mắt để mà nhìn đất nước nọ rồi chúng tôi phải mở mắt để mà làm nọ kia. Nói chung bà nói nhanh quá em không có gì kịp. Đến lượt ông này phát biểu nha. Like all of us, I condemn in the strongest possible terms the violence that occurred here. Vài ngày trước chúng ta đã biết về những cái bạo loạn xảy ra ở Capitol. Regardless of which side of the political spectrum it occurs. And that's a strongly held position on which I've been clear since well before my time in Congress. Let's be clear about a few things. Để giải quyết được những vấn đề này thì would be divisive rather than unifying. The Vice President has said he has no intention of taking action under the dựa vào cái tu chánh án số 25 để đưa ra những cái yêu cầu. In addition, no due process has been provided. As a former prosecutor, if law enforcement brought evidence of a crime to me and said, take this to the jury tomorrow for a jury trial, there would be no chance for the defendant to prepare any defense. I'd be violating half the Constitution, the Code of Virginia, over 100 different rules of procedure. Đọc nhanh này sao dịch In kịp. more than 50 years since the 25th Amendment was ratified, Section 4 has never been invoked. As such, there are no judicial or authoritative opinions that would evaluate its implementation. And absent this, we must look to the legislative intent of the Congress that passed its language. And nowhere in the legislative intent is the current situation envisioned. It's meant to be used for incapacity, not for political ends with 8 days remaining in a president's term. Last week, Vice President Pence was lauded by the majority for not yielding to pressure to exert power beyond his constitutional authority to determine the outcome of the election. Yet, the majority today is attempting to pressure him to exert power beyond the intention of his constitutional role in Section 4 of the 25th Amendment. Theo cái section 4 của cái tu chánh án số 25 để giải quyết những cái vấn đề này trước trong vòng 8 ngày trước cái ngày nhậm chức. Mr. Speaker, both President Trump and President-elect Biden have called for a peaceful transition of power. I would encourage members of both parties to work toward this end and vote against this rushed, misguided, politically motivated resolution. I yield back. Và nói về cái cuộc nói chuyện của ông đầu bạc với ông đẹp trai đưa ra những cái hòa bình trong cái chuyển giao quyền lực. Cái này ông nói cũng không có cái vấn đề gì đâu.
Gentlelady from California, Ms. Lawson, the chairman of the House Administration Committee. Ông vừa rồi là ở Maryland đó, Mr. còn đây bà này ở Speaker, last week California. as we counted electoral college votes, I said, this day marks a crossroads for our American democracy. We didn't know then what an ominous statement that was. We do now. Congress was attacked by a violent mob incited by the Quốc hội bị president tấn công bởi to những stop cái us from bạo doing loạn. our constitutional job. The president not only encouraged the mob, he said he loved them and made no serious effort to stop Nói là them. ông đẹp trai không có ngăn cản mà còn có mang cái tính chất như kiểu cổ động đó quý vị. Government was urgently threatened. The president's actions were not only wrong, they were dangerous. He lives in an alternate reality. He's a continuing threat to America. Vice President Pence should invoke the 25th Amendment, assume presidential duties until the inauguration next week, and save us from a president who is unable to function, unable to protect our country. I urge all, including my Republican colleagues, to put politics aside. Act to secure the safety of our country. We truly are at a crossroads for our American democracy. Trời ơi, đó bà bảo phải dùng cái túi tranh án đấy để loại bỏ ra để cho đất nước không có lâm trong cái tình cảnh nguy nan nan. Tiếp theo đến ông này. Mr. Speaker, I yield 2 minutes to the gentleman from Arizona, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. The violence at the Capitol last week has been condemned by Republicans, Democrats, and by Họ President nói cũng Trump. đều giống nhau cả thôi So I quý vị. wonder, why are the Democrats stoking the fire instead of dousing the flames? This 25th Amendment resolution is actually similar with some differences from the proposal filed in October of this year by the same representative and joined by 42 Democrats. The problem that time is they were trying to get this commission together. This time they want the vice president. Họ muốn ông đầu bạc phải đồng ý trong cái bức thư này ở cái phần 4 của tu tranh án số 25 để chia rẽ đất nước, sẽ gây ra những sự chia rẽ đất nước. So our nation is divided. And while folks on the left are trying to lay this all on President Trump, you should consider a few statements from colleagues across the aisle. One of our colleagues at one point said, if you see anybody from that cabinet, meaning Mr. Trump's cabinet, in a restaurant, a department store, a gas station, you get out and you create a crowd and you push back on them and you tell them they're not welcome here. They're not welcome anymore, anywhere. Senator Booker called for his supporters to go to the Hill today, get up, and please get up in the face of some Congress people. And I have dozens of more similar statements. But what we're talking about here today is a resolution asking the vice president to invoke the 25th Amendment and get the cabinet together to Họ đã đưa ra một cái công văn để yêu cầu ông đầu bạc phải đồng ý trong cái luận cái cuộc việc luận tội này. On the smoldering embers which consist of tens of millions who believe the integrity of the election was questionable. They feel disenfranchised, and quite frankly, they are more angry than aggrieved. Some believe that by doing this, it's going to be healing. I heard this gentleman say this in the Rules Committee, that doing this today would be healing. And yet the Vice President said he's not going to do that. And if this resolution is to ask the Ông này Vice nói đúng đó President quý vị, to ông này vote nói this rất là 25th hay. Amendment, Ông nói là bên phía của ông đẹp trai cũng không hề nói những cái điều mà giống như họ nói đó quý vị. Và cái này tạo ra chỉ làm cho đất nước càng thêm chia rẽ và gặp phải những cái loạn lạc thêm nên đó quý vị. But I suggest to you, it looks like, it would appear like, if we're going to proceed on, even after you've received the answer that you're seeking, and it's disapprobation of your idea, that the only thing that could be left is to pour gas on a fire. And I'm asking that cooler heads prevail here. This is not necessary. Don't let this get in the way. And just to parrot the last speaker, I'm asking friends across the aisle, don't do this thing. Đó, ông này cũng nói như vậy đó quý vị. Đó là không là những cái điều không cần thiết và chúng ta không cần phải làm những cái điều như vậy. Tiếp theo một cái ông nữa này. The gentleman reasonably poses the question, why are we doing this? We think that the President of the United States constitutes a clear and present danger to the Republic and to our people. Ông này nói khác quý vị nha, ông này nói ông đẹp trai sẽ làm những cái mà websites that help to build the president's mob, they are now calling for a return engagement
on the days of January 19th and 20. They are calling again for an attack on the Capitol, and they're calling again for the state legislatures now in 50 states to be surrounded. What will the attitude be of the President of the United States? Will he give them aid and comfort? Will he wink at them? Will he send them positive tweets and messages calling them patriots? Also on extreme right-wing websites, they are calling for the president to pardon the organizers of the armed violent insurrection that took place in this body not even a week ago. And what if the president decides to pardon them? We know this president is not living up to the most minimal duties of his office. That's why we are doing this, to protect the public. And by the way, we're not telling the vice president what he must do. We have no authority to do that. We're telling him what he thinks he should do, and that the Congress will be with him, because we know that he has come under extreme right-wing pressure on everything from the counting of the electoral college votes to his positions on a whole range of things to go along with Donald Trump. So we are trying to counterbalance that attack on him from the right to say the people want to see a peaceful way through this. With that, I will recognize Ms. Jackson Lee for 1 minute. Gentlelady from Texas, Ms. Jackson Lee is recognized. Accountability comes before healing, but healing should come. If we look at the Constitution, we will clearly see that Mr. Raskin's resolution fits the language: an inability to be able to discharge your duties, to exercise the laws carefully. Do you consider these words from the President of the United States to insurrectionists and terrorists to walk down to the Capitol tells the President, telling them if you don't fight like hell, you're not going to have a country anymore? And that is the attack that the domestic terrorists made on this place. All we're asking the Vice President through this resolution is to reflect on that and to call upon the 25th Amendment to convene the cabinet to begin the healing, because the President of the United States is dangerous to the American people. That is why we're on the floor today. We hope that he will have an opportunity to reflect, because the Constitution says in many places that the actions of this president is dangerous. People have died. We have lost 2 police officers. Others are in the hospital. And yes, it was an insurrection. It is time to pass HRES 21. I yield back. Time has expired. Bà này cũng nói giống như vậy thôi quý vị, cũng nói về những cái đe dọa của ông đẹp trai á. Thì em không có dịch nha, cái chỗ nào mà cần dịch em sẽ dịch. Gentlelady from Georgia is recognized for 1 minute. Mr. Speaker, I'd like to quote the President of the United States. I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard. Go home with peace, with love and in peace. Bà nói cũng giống mấy cái khơi kia thôi mà. Ai nói ngược thì em dịch nha, còn ai nói xuôi em không dịch. Republicans have condemned this violence. President Trump has condemned this violence. But elected Democrats over the past year have promoted violence, have supported it. They fund it on their Act Blue fundraising platform, and there has been billions of damage caused over this past year in riots all over this country. You know how many companies have endured violence and destruction? I have 83 pages here of businesses that had property damage, were burned, and through the Minnesota riots. Our Vice President-elect Kamala Harris posted the Minnesota Freedom Fund bail link, encouraging people to donate money to bail criminals out of jail. Gentlelady's time has expired. I yield back. Gentlelady yields back. Gentleman from Ohio, do you reserve? Reserve. Gentleman reserves. Gentleman from Maryland. Toàn là BLM làm chứ đâu có phải là người ủng hộ của Tổng thống làm đâu. Mà phá hoại những cái kinh doanh rồi những cái trang mà họ chụp ảnh của những cái kinh doanh bị ảnh hưởng nọ kia các thứ. As a member of Congress, we take an oath to defend the Constitution because at times it needs defending. On January 6th, the nation watched as insurrectionists stormed the Capitol, threatening the safety of countless individuals and successfully, albeit temporarily, ông này cũng vậy thôi, giống như một cơn bão tấn công ở điện Capitol, ông ấy đang miêu tả đó quý vị. Về cái cuộc biểu tình đấy thì họ cho là cái cuộc bạo loạn và những cái người bị thương tích ở trong cái vụ đủ loạn đó. Officer Brian Sicknick succumbed to the injuries he sustained. To Officer Sicknick's family,
I extend my deepest condolences and know that we are cầu praying nguyện for cho you. những cái người đã bị gặp And nạn to ở all trong cái Capitol đợt Police đó, officers, we are deeply thankful for your bravery. bảo vệ cho con người, Because of you, để bảo vệ cho thousands con of người, lives were những protected, người mà and the people's work was cảnh able to sát làm ở resume. trong cái điện tiếp tới đó đã bảo Now, vệ just vì as bảo the vệ mà họ Capitol hy Police sinh. protected us, Congress must match that courage and protect the Constitution, our democratic processes, and this nation. The president's role in this insurrection is undeniable, both on social media ahead of January 6th and in his speech that day. He deliberately promoted baseless theories, creating a combustible environment of misinformation and division. To allow the President of the United States to incite this attack without consequences is a direct threat to the future of this democracy. For this reason, I Lão này lão nói là vì những cái lý do đó mà lão sẽ vote đồng ý cho cái tu chánh án này. Request the Vice President to invoke the 25th Amendment, a step he has already said he will not take. It is merely a symbolic gesture, and I will oppose that resolution. After last week's attack on the Capitol, it is clear our nation is more divided than ever in recent history. We began this great experiment over 240 years ago. And to preserve it, we must remember that our faith, race, or political party is not what unites us. What unites us is that we are Americans. I'd encourage members of this body and everyone at home to remember that simple truth. And with that, I yield back. Gentleman from Ohio, do you reserve? No, I will yield. Maryland reserves. From North Carolina, quý vị nha. Ông này từ North Carolina. Gentleman from North Carolina, Mr. Bishop, is recognized. Thank you, Mr. Speaker, and I thank the gentleman for yielding. Two questions as we begin another 24 hours that will deepen the wounds of the country and the disaffection among Americans. First, will you stop at nothing? Second, is there any hypocrisy? Ông có hai cái vấn đề ông đưa ra. Đầu tiên là let's call this what it is. An ultimatum, an attempt to intimidate and bully Vice President Pence. They're not seeking just the same ends as Mr. McClintock, the gentleman from California, said. They employ the same means. They seek to bully the Vice President to abuse power under the 25th Amendment intended to provide for temporary or sudden incapacity of the President, while they claim to be scandalized about the President bullying the Vice President 1 week ago to abuse power under the 12th Amendment. With all due respect to the gentleman from Maryland, he has not answered, why are you doing this now? Tonight, the Vice President has clarified in a letter sent to all of us at 7:34 p.m. Tại sao chúng tôi lại làm cái điều này vào trong cái buổi tối ngày hôm nay? Phó Thủ, trời ơi, ông đọc này không dịch nổi luôn. Key things he said, and I quote, I urge you and every member of Congress to avoid actions that would further divide and inflame the passions of the moment. Work with us to lower the temperature and unite our country. Quote, as you know full well, the 25th Amendment was designed to address presidential incapacity or disability. Under our Constitution, the 25th Amendment is not a means of punishment or usurpation. Quote, and listen to this one carefully. Quote, last week, I did not yield to pressure to exert power beyond my constitutional authority, and I will not now yield to efforts in the House to play political games at a time so serious in the life of our nation. The Vice President has given you your answer before you ask the question. No legitimate purpose. Ông đầu bạc đã đưa cho quý vị tất cả các câu trả lời mà trước khi quý vị đưa ra câu hỏi, ông ấy chính là câu trả lời. The framers were emphatic about their purpose to avoid making the president a cái tu chánh án số 25 đó sẽ không có. Trời ơi, ông nói cái khỉ gì nữa, không nghe rõ. As you well know, please do not pervert this important protection to undermine the Constitution. Ông nói là please đừng có mà vote, vui lòng đừng có mà vote trên cái tu chánh án số 25 đó. Trời, ông nói nhanh lắm quý vị ơi, em không có nghe được kịp đâu. Nói chung là hiểu thôi chứ dịch rất là khó. Thank you, Mr. Raskin. Last Wednesday, I came to these hallowed halls where I serve to watch the Electoral College ratify and certify the election of Joe Biden in what was a fair, transparent election, which 61 courts had looked into and all said it was fine. I was sitting right up there in the gallery
when a Capitol policeman came in and said, we're locking the doors. We are locking Tôi the ngồi ngay doors. trong cái điện Capitol vào And ngày within hôm only đó và minutes of that, Capitol I thì heard đã the rabble khóa. knocking on the door, trying to knock it down. We were then told Những to người put mà on our gas gõ masks cửa and to và cố tình evacuate. gây ra những cái And thương we tích all trong did cái it. điện trong ngày hôm This đó. was an assault on the Constitution, an assault on Congress. It was a felonious assault. It was an attempt to murder. Ông này chắc là đồng ý rồi, ông miêu tả như này thì ông đồng ý rồi. Our president of the United States. It is the political equivalent of shooting somebody on Fifth Avenue and getting away with it. And somebody needs Ông to ở đó stand giống up như to là that. một cái And the bọn 25th cướp Amendment bóc is đó one quý way vị. to do it, where the Bọn nguy Republicans hiểm can first làm consider hại cho đất of nước. their own creation Và chỉ who có has cái tu damaged tranh án this số country. 25 mới có thể làm được cái điều này. Pass this resolution, bring this country together and get rid of this cancer. I yield back the balance of my time. Ông này hết ca. Gentleman reserved. Yes, I do. Gentleman from Ohio. Thank you, Mr. Speaker. I yield 1 minute to the gentleman from Wisconsin. Gentleman from Wisconsin is Ông này recognized. từ tiểu bang Wisconsin. This is an absurd resolution, callously politicizing an unpredictable tragedy last week. We all know that President Trump called for a peaceful and patriotic march. I must attended a half dozen Trump rallies in the past year, and they've always been peaceful, wholesome events, typical of the thousands of peaceful protesters who remained away from the Capitol last week. I never would have expected this in a million years. This is a horrible event, but not like the Black Lives Matter Antifa events that went on day after day. Ông này ông nói là cái đó thì nó không có giống như là BLM mà như mọi người nói. By mischaracterizing police shootings or apparently encouraging bail for lawbreakers. Less than 2 years ago, a member of this body encouraged harassment of Trump officers at restaurants, gas stations, or department stores. And what happened? She was rewarded with a chairmanship. Em bắt được từ nào em dịch nha, tại vì nhiều từ mình nghe cũng không có. The speaker tried to preposterously racialize them, which can only lead to trouble, maybe violence. Everybody back home says we ought to get along. Is this the way to start things? It's time to get back to dealing with the people's business, dealing with the cancer culture that's beginning. Thank you. Gentleman yields back. Gentleman reserves. Gentleman from Maryland. I yield 1 minute to the distinguished gentleman from Georgia, Mr. Johnson. Ông này từ Georgia, tiểu bang Georgia. Mỗi người được nói 1 phút. For 244 years, America has stood as the world's bellwether of democracy. Last week, the world saw America at perhaps her lowest moment. It was crazy. We all took the same oath when we swore to protect this country from enemies both foreign and domestic. And now, điên rồ, chúng tôi đã thề để bảo vệ đất nước. Domestic enemy having arisen, that is crazy. Only the Vice President has the power to invoke the 25th Amendment and protect this country from this domestic enemy. The 25th Amendment was written for this moment. And if not now, when would its use ever be appropriate? Vice President Pence, you have an opportunity to put country before self by implementing the 25th Amendment. Please muster the courage to protect America from maniacal behavior that threatens the very foundations of our democracy. Stop the violence, Mr. Vice President. And with that, I yield back. Gentleman yields back. Gentleman reserves. Gentleman from Họ yêu cầu và cổ động cho ông đầu bạc quay lại để mà bảo vệ cho đất nước bằng cái tu tranh án số 25 đó quý vị. Speaker, what happened last Wednesday at the Capitol never should have happened. The actions of those who attempted to breach the Capitol building and then ultimately did are inexcusable. Lawlessness and violence are never acceptable, whichever side of the political divide one may fall. Those who broke the law should be and will be identified and prosecuted. In the aftermath of last week's tragic events, most Americans continue to be saddened, angry, and wanting answers. And they are looking to us to provide a positive example of how to bring our nation back together. Unfortunately, if what we're doing this evening is any indication, Congress might not be up to the task. The Democrats' attempt to invoke the 25th Amendment and to once again impeach President Trump a week before he'll be leaving office anyway are, in my opinion, misguided. The push to encourage the Vice President to invoke the 25th Amendment is especially ill-advised. The Constitution is clear.
that the role for Congress to play under the 25th Nói Amendment chung mấy ông này is toàn to có đưa ra những cái decide lời if khuyên the cho ông đầu bạc have thông been qua cái properly invoked in the event of a dispute between the nhà em President xuống and đây Vice ông xã em President ông ấy or gào the rồi. majority of the cabinet.